Lưu Diệc Phi bị vượt mặt. Sohu cho rằng đã rất lâu rồi màn ảnh nhỏ Hoa ngữ mới có một nhân tố mới cuốn hút, tiến bộ nhanh như Vương Tinh Việt. Theo Sohu, những ngày gần đây trên bảng xếp hạng chỉ số truyền thông Villankit, tên của Vương Tinh Việt đã vượt qua hai đàn chị là Lưu Diệc Phi và Ngô Cẩn Ngôn, đứng đầu trong số các diễn viên có phim đang chiếu. Nguồn tin khẳng định đây là đánh giá chính xác cho sức hút khổng lồ mà Vương Tinh Việt đang có sau thành công của phim cổ trang Mặc Vũ Vân Gian, một bước trở thành ngôi sao đứng đầu nhóm nam diễn viên trẻ 10X. Bộ phim cổ trang Mặc Vũ Vân Gian được đánh giá là ngựa ô của màn ảnh Hoa ngữ 2024. Ngoại trừ nữ chính Ngô Cẩn Ngôn, dàn diễn viên trong phim chưa có nhiều tên tuổi. Bên cạnh đó, biên kịch Vu Chính cũng thất bại trong nhiều tác phẩm gần đây. Do đó, trước khi ra mắt, Mặc Vũ Vân Gian không được đánh giá cao như câu chuyện Hoa hồng của Lưu Diệc Phi. Thế nhưng, khi hai phim cùng lên sóng, Mặc Vũ Vân Gian có phần lấn lướt cả về lượt xem và các chỉ số truyền thông. Đặc biệt, Vương Tinh Việt là ngôi sao trẻ với lượng người theo dõi ít ỏi nhưng đã vượt lên so với thần tiên tỷ tỷ, có điểm Vinkit là 9.06. Mặc Vũ Vân Gian là phim có nội dung về hành trình báo thù của nữ chính tiết Phương Phỉ, Ngô Cẩn Ngôn. Nam chính Tiêu Hoành, Vương Tinh Việt là người biết được thân thế của cô và trợ giúp cô. Đất diễn của Vương Tinh Việt không nhiều, tuy nhiên mỗi lần xuất hiện, ngôi sao sinh năm 2002 lại khiến khán giả thích thú, cuốn theo từng cảnh quay. Vương Tinh Việt được đánh giá là có gương mặt đẹp, đôi mắt phượng quyến rũ. Dù anh trông chững chạc hơn tuổi nhưng điều này góp phần thu hẹp khoảng cách tuổi tác giữa nam diễn viên và đàn chị Ngô Cẩn Ngôn, khi Ngô Cẩn Ngôn hơn anh tới 12 tuổi. Nhờ đó, cả hai trông rất đẹp đôi bên nhau. Vương Tinh Việt được đánh giá cao trong việc thể hiện những phân đoạn chuyển biến cảm xúc. Phim Mặc Vũ Vân Gian thường quay cận mặt, yêu cầu diễn viên phải nắm vững các biểu cảm. Chính nhờ khả năng diễn xuất tốt mà nhân vật Túc Quốc Công Tiêu Hoành được thể hiện sống động. Ví dụ khi Tiêu Hoành biết được thân thế của nữ chính nhưng vẫn trêu đùa cô, hay khi nam chính lo lắng cho nữ chính nhưng phải giữ vẻ ngoài lạnh lùng. Theo Sohu, nhờ vai diễn Tiêu Hoàng, chỉ trong 7 ngày, Vương Tinh Việt tăng hơn 500.000 lượt theo dõi. Nhiều hình ảnh của nam diễn viên như cảnh ngậm ngọc, cách bước đi theo bộ pháp tứ phương bộ, phong thái cử chỉ chuẩn nhân vật cổ đại đều trở thành chủ đề nóng được bàn luận nhiều trên các trang mạng xã hội xứ Trung. Vương Tinh Việt ngay lập tức bước vào hàng ngũ sao 10X tiềm năng nhất của giới giải trí Hoa ngữ. Tiền đồ vô lượng. Bên cạnh đó, truyền thông Trung Quốc còn đánh giá cao Vương Tinh Việt ở tinh thần cầu tiến, luôn đa dạng hóa vai diễn không bị trùng lặp. Trong Châu Sinh Như Cố, anh đóng vai phản diện Lưu Tử Hành đã ra lệnh chém đầu nam chính nằm cướp lại nữ chính. Trong Ninh An Như Mộng, Vương Tinh Việt vào vai Trương Giả, một nhân vật sống nghiêm túc đạo đức thanh cao, là người mà nữ chính Bạch Lộc yêu mến ngưỡng mộ suốt cuộc đời. Trong phim này, vai diễn của Vương Tinh Việt còn nổi bật và được yêu thích hơn cả nam chính Trương Lăng Hách. Vương Tinh Việt được đẩy lên đảm nhiệm vai nam chính trong Vì Hữu Áng Hương Lai, anh vào vai Trọng Khê Ngọ si tình, dịu dàng. Đến Túc Quốc Công Tiêu Hoành cũng là vai hết lòng vì nữ chính nhưng Vương Tinh Việt khéo léo thêm các nét tính cách khác như miệng dẻo thích trêu đùa hay ghen. Tính tình quyết liệt hơn giúp vai diễn khác lạ, tách biệt với Trọng Khê Ngọ. Có thể nói, tuổi đời còn trẻ nhưng Vương Tinh Việt diễn giải nhân vật khá tinh tế, sâu sắc, chính xác. Theo Sohu, Vương Tinh Việt được đánh giá là ngôi sao có nhiều ưu thế phát triển trong giới giải trí. Nam diễn viên sinh năm 2002, 15 tuổi đã đỗ vào Học viện Hí kịch Trung ương, Trung Hí. Hiện tại, anh là nghệ sĩ được lăng xê của công ty Hoan Ngu Ảnh Thị của biên kịch Vu Chính. Vu Chính rất bắt tay trong việc sản xuất phim để ông bé gà cưng. Bên cạnh đó, Vương Tinh Việt có ưu điểm là đôi mắt biết diễn, giọng thoại hay, phong thái dáng điệu rất hợp đóng cổ trang. Nam diễn viên tuổi đời còn trẻ có thể đa dạng hóa vai diễn, nhiều cơ hội để thử nghiệm. Ngoài ra, Vương Tinh Việt còn được khen ngợi là nghệ sĩ có EQ cao, biết cách giao tiếp với người hâm mộ, đồng thời có sự duyên dáng hài hước khi tham gia show giải trí. Do đó, dù mới chỉ nổi tiếng, Vương Tinh Việt đã liên tục có nhiều hoạt động nghệ thuật. Bước đường sự nghiệp của Vương Tinh Việt cũng được đánh giá là chậm nhưng chắc. Anh không ngay lập tức phủ vai nam chính như Vương Hạc Đệ hay Trương Lăng Hách mà chịu khó đóng vai phụ. Kể cả những vai không có nhiều đất diễn, Vương Tinh Việt cũng chuẩn bị khá kỹ lưỡng, xây dựng nhân vật có màu sắc riêng. Không ít lần, nam diễn viên trẻ lấn lướt cả nam chính. Trong dàn diễn viên trẻ hiện nay thì tôi ấn tượng nhất với Vương Tinh Việt, tuy còn trẻ song khí chất rất trưởng thành nam tính, diễn xuất ổn và tiến bộ từng ngày. Có thể nói cậu ấy có tiền đồ sáng lạn và rất tiềm năng. Vương Tinh Việt thực sự là diễn viên có tài. Tôi không thấy những bóng dáng trùng lặp nhau ở các vai diễn. Dù trang phục nghèo nàn, thậm chí khá giống nhau nhưng thần thái, ánh mắt, tiểu tiết diễn xuất cho thấy cậu ấy thực sự nhập tâm vào nhân vật. Vương Tinh Việt biết khống chế biểu cảm và kiểm soát ánh mắt, cũng tạo ra được sự trải lời nếu cần nên diễn với các chị vẫn ngon lành. Rất dễ tìm thấy những lời khen ngợi diễn xuất của Vương Tinh Việt sau Mặc Vũ Vân Gian. Nắm được Guinness World đẹp quản lý với váy dạ hội của nhà thiết kế Lê Thanh Hòa. Bộ sưu tập Vifone 24 của nhà thiết kế Lê Thanh Hòa gây ấn tượng bởi loạt thiết kế tinh tế được thể hiện bởi những nhan sắc đình đám. Điểm nhấn đặc biệt của show diễn chính là sự xuất hiện của đương kim hoa hậu thế giới Kristina Pliskova trong vai trò vedette. Hoa hậu Lương Thùy Linh mở màn show diễn với thiết kế váy có tà sau giải kết hợp xiết lớp nhiều tầng voan độc đáo.
phần lưng hở sâu và tà trước váy ngắn, giúp tôn vẻ đẹp quyến rũ và đôi chân dài 1m22 của đàn học. Giang Á hậu cùng những gương mặt quen thuộc trong làm mốt cũng tỏa sáng trong niềm thiết kế của nhà thiết kế Lê Thanh Hòa. Bianca, vợ thủ môn Bùi Tiến Dũng, cũng quen nhan sắc này càng mặn mà, cô là một trong những gương mặt người mẫu luôn được nhà thiết kế tin tưởng. Lựa chọn đồng hành cùng trong nhiều năm qua, khoác lên mình thiết kế váy dạ hội ôm rất đường cong cơ thể, đường kim Miss World Kristina Pliskova chinh phục khán giả với vẻ đẹp tự nữ hẳn, thần thái cuốn hút và tự tin. Chi tiết tinh kết lồng vũ anh kim lấp lánh trên nền quan mỏng trong suốt vầng dáng người đẹp. Áo khoác lồng vũ đạt dài suýt tương đối tầm thì trang phục. Kristina sở hữu vóc dáng chuẩn siêu mẫu, từng trình diễn tại các tuần lễ thời trang quốc tế cho các thương hiệu đình đám như Suhai Mubat. Tinh thần suy nghĩ và trân trọng vẻ đẹp đa dạng và đầy sức sống của người phụ nữ được Lê Thanh Hòa thể hiện trong bộ sưu tập Pre-Fold 24. Qua trang phục, nhà thiết kế mong muốn truyền tải thông điệp về sự tự do, phá phách và khả năng biến hóa không giới hạn của thời trang, cũng như khẳng định vị trí của người phụ nữ trong xã hội hiện đại. Vẫn với trang phục tông đen, trắng đơn sắc, Lê Thanh Hòa kết hợp hài hòa hai chất liệu đối lập là Wonder và sa bằng các kỹ thuật tạo hình 3D, Pinterest, các form dáng cắt áo và concept định hành tạo thêm điểm nhấn quyến rũ cho trang phục, gửi gắm thông điệp về vẻ đẹp nội tâm và khát vọng vươn xa, không ngừng hoàn thiện mình của người phụ nữ hiện đại. Top 3 Miss World Việt Nam 2023 hội ngộ trong bộ ảnh mang đậm bản sắc dân tộc. Top 3 Miss World Việt Nam 2023 gồm Hoa hậu Ý Nhi, Á hậu Đào Thị Hiền và Á hậu Minh Tiên xuất hiện với phong cách trang điểm lạ mắt, thể hiện bộ sưu tập thời trang mang tên Tơ Hồng của nhà thiết kế Thủy Nguyễn. Nhà thiết kế Thủy Nguyễn mượn cảm hứng từ truyền thuyết dân tộc Thái, kể về câu chuyện tình yêu của một người con gái mang tên Hoa Ban và Tràng Cung, cũng như vẻ đẹp của thiên nhiên. Núi rừng Tây Bắc sống động và mộng mơ qua chiếc khăn piêu. Các hoa văn đặc trưng của khăn piêu được nhắc đến trong bản vẽ đồ họa. Hoa văn hình tam giác được thể hiện ở nhiều cách trang trí khác nhau. Hai hình tam giác đối đỉnh nhau tạo thành hoa văn rau quả mợ, tắc ven. Hai hình tam giác đối cạnh nhau tạo thành hoa văn hình quả trám, mắc cườm. Hoa văn hình sao, búp búp, 6 cánh hoặc 8 cánh với nhiều tạo hình khác nhau được gọi là hoa văn hoa bí. Hoa văn kén tằm, lót bồng, xen kẽ với các băng hoa văn móc câu. Còn có hoa văn chạc cây với phần chót là các hình hoa hoặc hình quả được cấu tạo từ hình trám hay ô vuông nhỏ. Bộ sưu tập được xử lý kỹ thuật đa dạng từ đính kết hạt nhỏ tỏa đều đến thêu tết thổ cẩm, trên nền mẫu in là các hoa văn cách điệu từ các hoa văn dân tộc, tạo nên những bản hòa phối nhịp nhàng giữa màu sắc và hình khối. Nhan sắc của Top 3 Miss World Việt Nam 2023 trong bộ ảnh được nhận xét là rất phù hợp với tinh thần của bộ sưu tập. Từ thần thái cho tới cách trang điểm, Miss World Việt Nam 2023 Huỳnh Trần Ý Nhi, cô sẽ đại diện Việt Nam đến với cuộc thi Miss World 2025. Ở hậu một Miss World Việt Nam 2023 Đào Thị Hiền, người đẹp nhận được nhiều lời động viên và khen ngợi về nhan sắc trong bộ ảnh. Ở hậu hai Miss World Việt Nam 2023, Huỳnh Minh Tiên cho thấy khả năng thích ứng và thần thái phù hợp với rất nhiều phong cách.